Trong vô số hành tinh trong vũ trụ rộng lớn của Warhammer, có rất nhiều hành tinh được xem là rất quan trọng. Trong đó quan trọng nhất chắc chắn là Terra rồi, cái nôi của nhân loại, nơi đặt thánh địa Terra, nơi hoàng đế đang bị dắt cực khô, cũng giống như chính cái hành tinh này vậy. Nó cũng chính là nơi mà các Primash được tạo ra, nhưng có lẽ chỉ có riêng tên này là được lớn lên trên Terra, còn đám còn lại thì bị ném đi vào không gian và rơi xuống một hành tinh chết tiệt nào đó, sau đó bị bỏ mặc và trở thành kẻ cai trị của hành tinh đó. Người sẽ trực tiếp thay đổi hành tinh đó một cách mạnh mẽ theo tính cách của riêng họ. Vì vậy hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về các hành tinh mà các Primash đã lớn lên nhé. Xem họ đã làm gì những hành tinh này, xây dựng nó hay hủy hoại nó, tình trạng của nó sau Heresy là như thế nào nhé. Giờ thì bắt đầu nào. Nhưng trước khi bắt đầu thì tôi xin lưu ý trước nhé. Hôm nay chúng ta chỉ nói về hành tinh của mấy khứa phản bội thôi nhé. Vì thực sự video sẽ rất dài nếu tôi nhét hết 18 người đó vào một video. Vì vậy những người trung thành chúng ta sẽ nói đến họ trong một video khác nhé. Đầu tiên trong danh sách hôm nay sẽ là Ketonia, hành tinh mà Horus đã lớn lên. Một hành tinh chỉ còn là một cái xác không hồn. Ketonia là một trong những nơi được thuộc địa sớm nhất của nhân loại, đủ gần Terra để nó được thành lập trước khi du hành Warp xuất hiện. Thật không may, việc tiếp cận sớm không đồng nghĩa với một hành tinh bền vững lâu dài. Ketonia đã được con người khai phá, xây dựng, đào hầm và khai thác, có lẽ từ buổi bình minh của kỷ nguyên du hành vũ trụ giữa các vì sao, thậm chí trước cả khi kỷ nguyên công nghệ bắt đầu, và đến thiên niên kỷ thứ 31. Ketonia đã hoàn toàn bị khai thác kiệt quệ. Bề mặt của nó bị bỏ hoang như một vùng đất hoang núi lửa vô dụng, và lượng dân cư còn lại đã chuyển xuống lòng đất, sống trong các hầm mộ ngổn ngang, các hầm mỏ bị sập và các hang động nhân tạo đục khoét như tổ ong trong lớp vỏ hành tinh. Trên quỹ đạo là một trong những bằng chứng cuối cùng cho thấy Ketonia từng là một khu định cư thịnh vượng. Một đĩa quỹ đạo orbital plate được kết nối với hành tinh bên dưới bằng một thang máy không gian khổng lồ. Cơ sở hạ tầng hoành tráng được xây dựng để hỗ trợ công nghiệp quy mô lớn và vận tải ngoài hành tinh. Vào thời điểm đế chế tái khám phá hành tinh này, mọi thứ đã suy tàn đến mức mà Mechanicus, những kẻ tiếp quản thế giới này nhằm tước đoạt công nghệ khai thác mỏ hữu ích từ kỷ nguyên đen tối, cũng không lấy bất kỳ thứ gì từ nó, vì nó chả có gì để lấy. Đối mặt với sự sụp đổ hoàn toàn về kinh tế và xã hội, người dân Ketonia hoặc rời đi nếu họ có đủ của cải để trở về Terra, hoặc đã chìm sâu hơn nữa vào cảnh nghèo đói khủng khiếp. Các băng đảng tội phạm thi nhau mọc lên, biến Tonia trở thành một thế giới bị cai trị bởi các băng đảng và các bạo chúa quân phiệt. Cuộc sống trở nên ngắn ngủi, bạo lực và hiệu quả một cách tàn nhẫn đã nhào nặng nên Horus trẻ tuổi. Nhưng Horus cũng chưa bao giờ thực sự cố gắng thay đổi mọi thứ cho những người sống ở đó, bởi vì bất chấp mọi sự khốn khổ của nó, Ketonia lại là một nơi sản sinh ra những binh lính xuất sắc nhất. Trong đợt thành lập đầu tiên, First Founding, hàng tá tên tội phạm sừng sỏ nhất của nó đã bị bắt đi khỏi hành tinh và giao cho các nhà điêu khắc gen của Luna Wolves. Từ những kho dự trữ bạo lực này, những kẻ mạnh nhất đã được rèn lại thành Luna Wolves. Ketonia đã bị dắt kiệt hết lần này đến lần khác bởi mọi kẻ cai trị mà nó từng có. Và cuối cùng mọi thứ cũng đã kết thúc giống như số phận của Horus. Nó đã bị hủy diệt bằng một trận oanh tạc quỹ đạo khổng lồ từ Dark Angels khi họ tiến về để bảo vệ Terra vào cuối Heresy. Tiếp theo sẽ là nơi mà Fulgrim lớn lên, Chemos. Nó cũng khá hơn quê hương của Horus, nhưng không đáng kể là bao. Chemos nằm trong khu vực Aquitaine của Ultima Segmentum. Ban đầu được những người thuộc loài người định cư trước kỷ nguyên hỗn loạn. Nó bị bao bọc trong những đám mây bụi và được sưởi ấm bởi hai mặt trời. Hành tinh này tồn tại trong tình trạng hoàng hôn không ánh sao liên tục. Ban đầu được thành lập như một thuộc địa khai thác mỏ, Chemos phụ thuộc nặng nề vào các nguồn tiếp tế từ bên ngoài hành tinh. Và khi các tuyến tiếp tế đó thất bại, hành tinh bắt đầu sụp đổ. Những người cai trị hành tinh này đã nỗ lực hết sức để khai thác đủ lương thực thô từ môi trường khắc nghiệt để nuôi sống người dân của họ. Vào thời điểm Fulgrim rơi xuống, Chemos gần như đã chết. Tài nguyên thiên nhiên của nó đã cạn kiệt, bầu khí quyển bị ô nhiễm, ngay cả dân số cũng bị bóc lột đến mức cùng cực. Họ phải làm việc trong mọi lúc, từ khi tỉnh giấc. Không một chút thời gian hay tài nguyên nào bị lãng phí cho nghệ thuật, văn hóa hay giải trí. Sống sót là mục tiêu duy nhất. Khi Fulgrim trưởng thành, Chemos cũng thay đổi theo ông. Ông ta nhanh chóng hiểu được công nghệ của những cỗ máy mình vận hành và bắt đầu suy nghĩ về việc cải tiến chúng. Biết được sự xuống cấp công nghệ chậm chạp ở Kalas và các khu định cư còn lại khác của Chemos, Fulgrim đã đặt ra cho mình nhiệm vụ cứu lấy thế giới của mình và biến nó từ một hành tinh khai thác mỏ đang hấp hối thành trung tâm nghệ thuật và giàu có như nó đã trở thành dưới sự cai trị của đế chế. Sau đó, ông ta đã mở rộng công cuộc khôi phục của mình đến cả những tiền đồn hẻo lánh nhất trên hành tinh. Những cải cách này đã dẫn đến những tiến bộ trong công nghệ cải tạo địa hình
và theo thời gian, các mỏ đá đã nhường chỗ cho những cánh rừng. Hành tinh dần ổn định, công nghiệp hưng thịnh và lần đầu tiên sau nhiều thế hệ, nghệ thuật đã quay trở lại. Có thể nói chính Fulgrim chính là nhân tố vĩ đại đã thay đổi Shemos, nhưng chính ông ta cũng là người đã đặt dấu chấm hết cho tất cả mọi thứ. Sau Horus Heresy, vì ông ta đã tham gia cùng Horus nên các lực lượng đế chế đã đổ bộ xuống Shemos. Pháo đài tu viện của quân đoàn thứ ba đã bị phá hủy từ quỹ đạo và mọi thành phố nhà máy đều bị xóa sổ một cách có hệ thống khỏi bề mặt hành tinh để loại bỏ bất kỳ dấu vết nào của hỗn mang. Những gì từng được tái sinh giờ đã quay lại như lúc ban đầu, như thể Fulgrim chưa hề xuất hiện tại đây. Shemos bị tòa thẩm tra đặt dưới tình trạng cách ly vĩnh viễn và kể từ ngày đó không có dấu hiệu sự sống nào được ghi nhận trên hành tinh này. Tiếp theo sẽ là quê hương của chúa tể dịch bệnh Mortarion, Barbarus. Barbarus là một hành tinh bị chia cắt bởi độc tố. Những làn khí độc dày đặc liên tục rò rỉ từ bề mặt của nó, bao phủ các ngọn núi và biến các đỉnh núi cao nhất thành nơi hoàn toàn không thể sinh sống đối với con người. Bị cai trị bởi những lãnh chúa với sức mạnh phi thường và lòng tham kinh hoàng, những người định cư loài người bị mắc kẹt ở đó hàng thiên niên kỷ trước, chen chúc trong những thung lũng thấp nhất. Dưới lớp sương mù ngột ngạt, họ sống trong nỗi kinh hoàng không ngừng, chật vật mưu sinh vào ban ngày dưới ánh mặt trời mờ ảo, không bao giờ xuyên qua hoàn toàn lớp sương mù, và co rúm lại bên ánh lửa sau khi màn đêm buông xuống để tránh những sinh vật khủng khiếp di chuyển vô hình phía trên, và các chúa tể ngoại tộc sẽ săn lùng họ để dùng làm nô lệ lao động cả ngày lẫn đêm. Và rồi Mortarion lao đến Barbarus. Ông ta không đáp xuống giữa những con người. Ông ta được tìm thấy bởi các chúa tể trước. Ông ta được mang đi và nuôi dưỡng trong bầu không khí ngột ngạt của những đỉnh núi. Tên thủ lĩnh ngoại tộc đối xử với ông như một thứ thú cưng. Dù sao thì đứa trẻ loài người kỳ lạ này lớn lên rất nhanh, cực kỳ mạnh mẽ, thông minh và thậm chí có thể thở trong làn khói độc cho đến khi nó trở nên quá dày đặc ở đỉnh núi. Điều này đảm bảo rằng Mortarion bé nhỏ không thể nổi loạn, nhưng chắc chắn có thể được sử dụng trong các cuộc chiến nhỏ mà các chúa tể ngoại tộc thường xuyên gây ra với nhau. Cuộc sống của vị Primash trẻ tuổi là những trận chiến liên miên, những cuộc huấn luyện tàn bạo và sự ngạt thở chậm chạp. Mortarion lớn lên mạnh mẽ hơn, và ông cũng lớn lên với lòng căm thù những kẻ bạo chúa. Cuối cùng, ông ta đã bỏ trốn xuống vùng trũng của con người. Tại đó, Mortarion đã tìm thấy những người giống ông ta. Lúc đầu, con người hoảng sợ trước vị Primash khổng lồ, nhưng ông dần có được sự tin tưởng của họ. Ông ta dạy họ cách chiến đấu, cách sử dụng công nghệ để chịu đựng chất độc, thứ vốn luôn giữ họ bị mắc kẹt bên dưới. Khi họ tiến lên cao hơn trên các ngọn núi, không khí trở nên chết chóc hơn, và con người cũng vậy. Sự sinh tồn đòi hỏi sức chịu đựng, và sức chịu đựng đã trở thành đặc điểm định hình của họ. Cùng nhau, họ bắt đầu đòi lại Barbarus từ bọn ngoại tộc. Chính vào cuối chiến dịch này, khi Mortarion và đội quân nông dân của ông ta đang chuẩn bị leo lên đỉnh núi cao nhất để đối đầu với người chủ cũ, thì hoàng đế xuất hiện. Mortarion muốn tự mình đối đầu với tên ngoại tộc này, nhưng cuối cùng ông ta đã thất bại trong việc đó, và hoàng đế đã phải ra tay để cứu đứa con trai mới tìm thấy của mình. Và cũng như hầu hết quê hương của những kẻ phản bội khác, Barbarus cuối cùng phải gánh chịu hậu quả. Có khá nhiều ghi chép về sự sụp đổ của Barbarus. Một ghi chép nói rằng các Dark Angels đã hủy diệt hành tinh bằng ngư lôi, giống như Cochise ngay sau cuộc bao vây Terra. Một ghi chép khác lại nói hành tinh này đã bị tàn phá bởi bom virus. Và một nguồn khác lại nói rằng đã có một cuộc xâm lược toàn diện trên mặt đất, cuối cùng đã hủy diệt Barbarus ngay trước cuộc bao vây Terra. Kể bằng cách nào, Barbarus nguyên bản đã không còn nữa, nhưng sau khi được thăng lên thành hoàng tử quỷ, Mortarion đã được Nurgle ban cho một hành tinh gọi đơn giản là hành tinh bệnh dịch. Và bởi vì đó là một hành tinh trong Warp, hành tinh bệnh dịch này kể từ đó đã bắt đầu biến đổi thành một phiên bản vặn vẹo từ thế giới quê hương ban đầu của vị Primash. Vì vậy, theo một cách nào đó, chúng ta có Barbarus phiên bản 2.0 với Morty là tên lãnh chúa đáng ghét trong quá khứ. Nếu Morty là một kẻ cực kỳ ghét Psyker, thì giờ chúng ta sẽ đến với quê hương trùm Psyker của phe dị giáo, Prospero, nơi Magnus the Red lớn lên. Không có tài nguyên thiên nhiên đáng kể, không có các tuyến đường thương mại lớn và hầu như không đủ thức ăn để duy trì một lượng dân cư khổng lồ. Prospero là một thuộc địa khá tồi tệ cho một đế chế. Nhưng chính điều này hóa ra lại biến nó thành một nơi lý tưởng để biến mất. Hành tinh này thường được mô tả là tăm tối và hoang vắng, được những người định cư lựa chọn vì vị trí biệt lập của hành tinh này. Mặc dù nó vẫn gần trái đất hơn nhiều so với các thuộc địa khác của loài người. Prospero được định cư vào khoảng cuối kỷ nguyên công nghệ đen tối, và cư dân của nó là những người tị nạn từ khắp thiên hà, những người đột biến, những kẻ bị ruồng bỏ outcast và các dị nhân ngoại cảm, không còn nơi nào khác an toàn để đi. Prospero là một hành tinh có thể sống được ngay cả khi nó không phải là nơi thuận tiện nhất, và với một số công nghệ đáng kinh ngạc mang theo. Những người tị nạn đã có thể thành lập một thành phố duy nhất, Tisca, thành phố ánh sáng, The City of Lights. Thành phố ban đầu được xây dựng bên bờ đại dương, nép mình vào một dãy núi đồ sộ và an toàn. Và chính tại đây, ngay tại quảng trường trung tâm của thành phố cổ, Magnus đỏ đã đáp xuống. Magnus nhanh chóng phát triển thành Psyker quyền năng nhất hành tinh, và chỉ trong vài năm ngắn ngủi, ông ta đã dẫn đầu một cuộc diễn chinh để tận diệt loài sinh vật bản địa nguy hiểm nhất của Prospero.
Sinerin, những sinh vật ký sinh săn mồi bằng tâm linh, chuyên hủy hoại cả tâm trí lẫn thể xác. Khi những mối đe dọa này bị loại bỏ, Magnus đã thống nhất hành tinh và tái định hình thành phố thành một trung tâm của học thuật và cái đẹp. Nền văn hóa Prospero vốn đã coi trọng học vấn và tri thức huyền bí, và dưới sự lãnh đạo của gã khổng lồ đỏ, Tisca đã trở thành kho tàng lưu trữ tri thức từ khắp nơi trong thiên hà. Tại trung tâm của nó là đại thư viện, một kho lưu trữ khổng lồ các văn bản tâm linh, các công trình nghiên cứu và trí tuệ bí truyền được thu thập với một sự tôn sùng gần như tôn giáo. Bản thân thành phố được mở rộng với những ngọn tháp lấp lánh và những kim tự tháp ốp gương phản chiếu các vì sao. Máy móc tâm linh tạo ra năng lượng bằng cách tận dụng trí tuệ mạnh mẽ của người dân, và các hệ thống thủy canh ngầm đã biến Tisca thành một thiên đường. Chỉ đáng tiếc là Magnus lại rất tệ trong việc kiểm soát các bốc đồng của mình. Sau đó là Heresy nổ ra và Magnus bị đẩy về phía Chaos. Bi kịch tiếp theo chính là trận Burning ở Prospero. Red và bầy sói của ông ta đã thảm sát Prospero. Tisca bị oanh tạc tàn khốc rồi bị thanh trừng một cách tàn bạo và có hệ thống. Những lực lượng phòng thủ của hành tinh bị áp đảo, người dân bị tàn sát và thành phố chỉ còn là những đống đổ nát hoang tàn. Vào những giây phút cuối cùng, Magnus nhận ra mình đã thất bại. Ông chấp nhận sự giúp đỡ từ Jin, trói buộc vận mệnh của mình với Chaos. Thành phố và quân đoàn Thousand Suns đã bị xé toạc khỏi không gian thực và chuyển đến hành tinh của các phù thủy, Planet of the Sorcerers, nằm trong Eye of Terror. Nhưng không giống như quê hương của nhiều Primash phản bội khác, Prospero không bị hủy diệt. Vào thiên niên kỷ thứ 42, thế giới này vẫn tồn tại, dù phần lớn đã bị bỏ hoang cho đến gần đây. Với sự trở lại không gian thực, Demon Primarch Magnus đã bắt đầu định hình lại ngôi nhà cũ của mình thành một bãi thử nghiệm mới cho các vũ khí chiến tranh, nhằm lật đổ những tàn dư đang hấp hối từ đế chế của cha ông ta. Giờ chúng ta sẽ đến với quê hương của Primarch theo tôi thì là vô công rỗi nghề nhất, chuyên gia thờ cúng, chúa tể mê tín, kẻ gạt giò Imperial Truth, Loga và hành tinh Conchis của ông ta. Conchis là một thế giới sa mạc rộng lớn, kích thước gấp khoảng 3 lần trái đất, với quỹ đạo chậm đến mức phải mất 5 năm tiêu chuẩn của trái đất để đi hết một vòng quanh mặt trời của nó. Hành tinh Conchis là một trong những thế giới đầu tiên được loài người khai phá trong cuộc thám hiểm vũ trụ thời kỷ nguyên công nghệ, nằm ở phía tây bắc thiên hà của Terra. Trong khu vực không gian sau này được đế chế gọi là Segmentum Pacificus, sự sống của nó bám trụ dọc theo những con sông rải rác và các thung lũng núi, trong khi tàn tích của các thành phố và phi thuyền cổ xưa đã chết từ lâu trên quỹ đạo ám chỉ một quá khứ tiên tiến về công nghệ. Nhưng tất nhiên, vào thời điểm Loga Aurelian đáp xuống, Conchis có rất ít thứ để cung cấp về mặt tài nguyên hay công nghiệp. Tuy nhiên, thứ mà nó có dư thừa lại là đức tin. Hành tinh này được cai trị bởi một tôn giáo thống trị được gọi là Cổ giáo Old Faith, được giám sát bởi một hội linh mục quyền lực gọi là The Covenant. Mặc dù các chi tiết có thể khác nhau, niềm tin cốt lõi rất đơn giản. Các thế lực cao hơn có tồn tại, vũ trụ có ý nghĩa và một đấng cứu thế được chọn một ngày nào đó sẽ xuất hiện để đưa Conchis ra khỏi đau khổ. Đó là một hình thức thờ phụng cây óc trá hình, nhưng vì đế chế chưa đến nên nó vẫn chưa bị ăn đấm. Đây cũng là lý do tại sao Loga chưa bao giờ nhận ra điều đó. Thay vì từ chối cổ giáo, Loga đã đón nhận nó. Ông ta trở thành một tín đồ sùng đạo, một nhà hùng biện thiên bẩm và sớm trở thành một trong những tiếng nói có tầm ảnh hưởng nhất trên hành tinh. Ông ta thuyết giảng rằng đấng cứu thế là có thật và sắp xuất hiện. Thông điệp của ông đã chia cắt Conchis làm đôi. Trong nhiều năm, hành tinh tự xé nát chính mình trong cuộc nội chiến tôn giáo giữa những người theo phái truyền thống và những người theo Loga. Dĩ nhiên, Loga đã thắng. Và chưa đầy một năm sau hoàng đế đến, ông ta đã hồi sinh cổ giáo, xoay quanh việc thờ phụng hoàng đế và tự nguyện đưa Conchis vào đế chế. Nhưng hành tinh này chưa bao giờ thực sự hòa nhập. Nó phản đối quá trình công nghiệp hóa quy mô lớn, đóng góp rất ít cho cuộc đại diễn chinh, và thay vào đó, dâng hiến các tàn tích của mình cho mấy con khỉ sao hỏa để bóc tách tìm kiếm công nghệ cổ. Thật sự điều lớn nhất mà Conchis có thể đóng góp đó chính là trở thành thế giới tuyển quân chính cho binh đoàn Wordbearers. Vào thời điểm Wordbearers trở thành những kẻ phản bội, Conchis không có hệ thống phòng thủ, không có công nghiệp và không còn giá trị chiến lược nào để bảo vệ chính nó. Những cuộc thanh trừng thường xuyên và vô số kế hoạch của Loga đã khiến hành tinh này gần như bị bỏ hoang. Mặc dù vậy, các Ultramarines không thể từ bỏ cơ hội đòi lại một chút công lý cho trận chiến tại cao. Và khi họ đến hệ thống này, họ dễ dàng kiểm soát quỹ đạo và bắt đầu oanh tạc bề mặt bằng Lulo-Cyclonic Torpedoes. Các vũ khí cấp Exterminatus đã dẫn đến sự hủy diệt hoàn toàn của Conchis trong một vụ nổ rực lửa. Giờ chúng ta sẽ đến với quê nhà của chúa tể sắt, kẻ đã trực tiếp hủy diệt hành tinh quê nhà của mình thay cho phe trung thành. Olympia là một thế giới của những dãy núi cao chót vót và những thung lũng xanh mướt trù phú, nhưng lại nằm ở vị trí nguy hiểm khi rất gần với một tuyến đường ổn định dẫn vào Eye of Terror ở vùng biên giới của Ultima Segmentum, nằm ở phía đối diện với lõi thiên hà so với Terra, và là một trong số những thế giới thuộc một khu vực được cho là có dân cư đông đúc vào những ngày cuối của kỷ nguyên tăm tối của công nghệ. Địa hình khắc nghiệt khiến việc canh tác nông nghiệp quy mô lớn gặp nhiều khó khăn. Vì vậy, sự sinh tồn phụ thuộc hoàn toàn vào việc tích trữ lương thảo và phòng thủ cẩn mật. Các thành phố bảo vệ tài nguyên của mình phía sau những bức tường đá đồ sộ và sự khan hiếm đã định hình mọi khía cạnh của cuộc sống nơi đây. Chính vì lý do này, Olympia bị chia cắt thành các thành bang, không ngừng gây chiến lẫn nhau.
quyền lực thay đổi liên tục, như một nhóm nhỏ những kẻ cai trị được gọi là các bạo chúa dùng Olympia, Tyrants of Olympia, vẫn giữ vững vị thế tối cao nhờ sự kết hợp giữa thao túng chính trị, ám sát và chiến tranh tổng lực. Công nghệ trên hành tinh này tuy không đồng đều nhưng rất thực dụng. Những chiếc xe tăng bọc thép, pháo chạy bằng hơi nước và những chiếc khí cầu thô sơ đều được huy động để đánh chiếm đất đai và nhu yếu phẩm. Tiến bộ công nghệ có tồn tại, nhưng nó luôn nhằm mục đích duy nhất là chiến thắng trong cuộc chiến tiếp theo. Sau đó, Perturabo đã rơi xuống hành tinh này và được lính canh của bạo chúa Damekos tìm thấy ở vùng núi đá hiểm trở bên ngoài Lochos. Giai đoạn đầu đời của ông ta rất ít khi được ghi chép lại, nhưng tài năng của ông ta thì không thể bàn cãi. Ông ta dễ dàng đánh bại các chiến binh dày dạn kinh nghiệm và giải quyết được những bài toán hóc búa mà không ai khác làm được. Nhận thấy giá trị của ông ta, tên bạo chúa đã nhận ông làm con nuôi, và với Perturabo trong vai trò chủ tướng của mình, hắn đã vươn lên vị trí thống trị, thống nhất Olympia thông qua những cuộc chinh phạt bài bản và tàn nhẫn. Khi hoàng đế đến, Olympia đã đầu hàng mà không hề kháng cự. Perturabo tiếp nhận quyền chỉ huy quân đoàn Iron Warriors và bổ sung vào hàng ngũ của quân đoàn này những chiến binh từ chính quê hương ông trước khi lên đường tham gia đại diễn chinh. Nhưng Olympia vốn được xây dựng trên những âm mưu chính trị, và sau cái chết của Damekos, các thế lực quý tộc khác đã ngay lập tức lao vào cuộc chiến giành giật ngôi vị tối cao. Điều đó, cộng thêm một chút giúp đỡ ngầm từ quân đoàn Wordbearers, đã khiến những cuộc tranh chấp nhỏ lẻ bùng phát thành một cuộc nổi loạn toàn diện chống lại sự cai trị của đế chế, từ đó làm giảm nguồn cung cấp mà Perty cần cho các cuộc chiến tàn bạo và tốn kém mà ông ta đang duy trì. Vì vậy, Perturabo đã quay trở lại. Ông ta đã đập tan cuộc nổi dậy với sự tàn bạo lên đến đỉnh điểm. Hết thành phố này đến thành phố khác bị san phẳng. Khi mọi chuyện kết thúc, hàng triệu người đã chết và vô số người khác bị bắt làm nô lệ để xây dựng lại những gì còn sót lại. Khi Iron Warrior trở thành những kẻ phản bội trong cuộc phản nghịch Horus, hành tinh này một lần nữa biến thành chiến trường. Lực lượng trung thành, chủ yếu là Imperial Fist và Ultramarines, đã bao vây Olympia trong suốt 2 năm. Đối mặt với thất bại không thể tránh khỏi, Iron Warriors đã kích nổ toàn bộ kho dự trữ tên lửa của chính mình, biến hành tinh này thành một vùng đất hoang tàn, không còn sự sống và bị bỏ hoang cho đến tận ngày nay. Vừa rồi chúng ta vừa nhắc đến hành tinh của Petty, tuy nó cũng không quá tốt, nhưng nếu so sánh với các hành tinh tệ hại mà các Primarch phải sống thì nó vẫn còn tốt chán. Điển hình nhất là khi so nó với Nuceria, quê hương thứ hai của Angron. Nuceria là một thế giới được xây dựng trên sự tàn bạo. Vào thời cổ đại, nó được đế chế nhân loại xếp loại là một thế giới văn minh có công nghệ tiên tiến bậc nhất thuộc Ultima Segmentum. Điều đó được thể hiện rất rõ qua các thiết bị điều khiển sinh học cơ khí, cybernetic, mạnh mẽ và phức tạp mà chúng sử dụng để kiểm soát các võ sĩ giác đấu nô lệ của mình. Chính công nghệ này đã hủy hoại Angron. Mặc dù vậy, các ghi chép hiện tại của đế chế thường không đề cập đến tên của nó, vì tên này đã bị xóa khỏi hồ sơ sau các sự kiện của cuộc nổi loạn Horus. Đời sống của người dân chia làm 2 tầng, tầng lớp tinh hoa thống trị, sống thoải mái, trong khi giai cấp lao động cực nghèo bị áp bức và bị phân tâm bởi các trò tiêu khiển. Đáng chú ý nhất là các trận đấu võ sĩ giác đấu, nơi các chiến binh nô lệ chiến đấu đến chết để mua vui cho công chúng, bị bắt giữ gần như ngay lập tức. Sau khi đáp xuống, Angron bị cấy vào đầu một thiết bị cổ xưa được gọi là đinh đồ tể, Butcher Nails, một thiết bị trực tiếp làm cho Angron trở nên cực kỳ thiểu năng trong việc nhận dạng nguy hiểm. Nhưng ông ta cũng là một Primarch, và các Primarch thì nổi tiếng là cực kỳ điên, và đến cả hoàng đế cũng không thể can thiệp được. Nên trong trận đấu giác đấu lớn nhất mà Nuceria từng tổ chức, Angron đã phát động một cuộc nổi dậy. Dưới sự lãnh đạo của ông ta, những người nổi loạn, những người sau này được biết đến với cái tên kẻ nuốt chửng thành phố, Eaters of Cities, đã tiến hành một cuộc chiến tranh du kích kiểu Spartacus chống lại tầng lớp thống trị trong nhiều năm. Cuối cùng, họ bị dồn vào chân tường tại ngọn núi Fedan Merhor và chuẩn bị cho một trận chiến sinh tử cuối cùng trong tuyệt vọng. Đó là lúc hoàng đế đến và bưng chú bé thiểu năng Angron ra khỏi hành tinh chết tiệt này, để những người còn lại bị tàn sát đến cùng. Mặc dù có vẻ không được bình tĩnh và ít khi suy nghĩ, nhưng Angron vĩnh viễn căm hận hoàng đế vì điều này. Trong thời kỳ đại phản loạn Horus, ông ta cùng người anh em Loga trở lại Nuceria dẫn đầu quân đoàn World Eaters. Khi biết rằng lịch sử địa phương nhớ đến mình như một kẻ hèn nhát đã bỏ rơi những người theo sau, Angron trong cơn thịnh nộ đã ra lệnh diệt chủng toàn bộ hành tinh. Các thành phố bị thiêu rụi, người dân bị xóa sổ, Nuceria bị tàn phá bạo lực nhất. Trong trận chiến, binh đoàn Ultramarines và Guilliman của họ đã xuất hiện để trả thù cho sự hủy diệt kinh hoàng của hệ thống Caste. Trong cuộc đấu tay đôi của họ, Loga, kẻ đã chờ đợi khoảnh khắc này, đã sử dụng cơn cuồng nộ không thể kiềm chế của Angron để biến Angron thành một Demon Prince. Sự mất cân bằng sức mạnh này đã buộc Guilliman và các Ultramarines phải rút lui, không còn bất kỳ sự kháng cự nào khác. Phần còn lại của Nuceria bị tàn sát, biến nó thành một thế giới quỷ, nơi những chiến binh được sủng ái nhất của Khone chiến đấu giành lấy ân sủng của vị thần này. Nuceria cuối cùng cũng nhận được một chút lòng thương hại vào những thời khắc cuối cùng của cuộc phản loạn. Trong khi hoàng cung trên Terra đang bị Angron và đồng bọn xé nát, thì Lionel Johnson và quân đoàn của ông khi đi ngang qua Nuceria, họ đã quyết định thổi bay hành tinh này. Nếu chúng ta có Angron, một kẻ điên do lạm dụng công cụ hỗ trợ một cách quá mức, thì kiệt tác này của hoàng đế còn điên hơn, và hắn không cần công cụ hỗ trợ sự điên khùng như Angron. Đó là Conrad Curse. Hành tinh mà ông ta lớn lên chính là Nostramo.
một thế giới tổ ong chìm trong bóng tối vĩnh cửu. Hành tinh ảm đạm này nằm ngay bên trong ranh giới của vùng không gian được gọi là ma tinh, Ghoul Stars, một cụm các ngôi sao già cỗi đang hấp hối. Nơi đồn đại là bị ám ảnh bởi các chủng tộc Xenos đáng sợ đến mức chúng chẳng khác nào những sinh vật siêu nhiên. Nostromo quay quanh một trong những thiên thể ma quái đó, mặc dù những cư dân ở đây thực ra chẳng thể nào nhận biết được điều này bởi mặt trăng của họ, Tenebor, đã bị khóa thủy triều với hành tinh, khiến thế giới này luôn chìm trong trạng thái nhật thực, toàn phần liên tục. Nhiều đó vẫn chưa đủ. Để phòng ngừa việc hành tinh có được ánh sáng mặt trời, thì hành tinh này còn có một làn khói bụi dày đặc đến mức họ gần như không bao giờ nhìn thấy bầu trời. Nhưng khác với sự kiệt quệ và trơ trội mà nó đang sở hữu, Nostromo trước kia lại sở hữu một trữ lượng adamantium tự nhiên khổng lồ ẩn sâu trong lớp vỏ của nó. Điều này tất nhiên đồng nghĩa với việc khi con người lần đầu tiên đến thuộc địa hóa hành tinh này, họ đã điên cuồng khai thác và cày nát nơi này tồi tệ đến mức khi vị Primarch thứ 8 đáp xuống đây, bề mặt hành tinh đã trở nên giòn và rỗng tuếch đến nỗi ông đã rơi và xuyên thẳng qua lớp trên cùng của tổ hợp thành phố Hive Winters và suýt chút nữa là chạm tới phần lõi lộ thiên của hành tinh. Đó cũng là một trong những lý do khiến không giống như hầu hết các anh em của mình, Konrad Curze chưa từng được tìm thấy hay nuôi dưỡng bởi bất kỳ ai. Nhưng đó có thể là một sự may mắn với ông ta, vì cư dân của các thành phố trải dài khắp hành tinh Nostromo phải sống trong cảnh nghèo đói cùng cực, bị cai trị bởi các băng đảng bạo lực và giới quý tộc tha hóa. Các băng đảng được sử dụng như những kẻ thực thi pháp luật của tập đoàn và kiêm luôn vai trò cảnh sát. Tại Hive Winters, tổ hợp thành phố lớn nhất trên Nostromo, Curze đã lớn lên, chứng kiến và dần hình thành một sự căm thù tột độ đối với tội phạm, một sự căm thù chạm ngưỡng điên cuồng. Tận dụng cơ thể và trí tuệ siêu phàm của mình, ông ta sống sót bằng cách trút ngược bạo lực lên chính những kẻ đang sử dụng nó. Những tên tội phạm cố gắng lợi dụng ông ta đều biến mất không dấu vết, và rồi những kẻ khác cũng chịu chung số phận. Curze thiết lập hòa bình thông qua nỗi khiếp sợ. Ông ta trở thành một sự trừng phạt sống, rình rập khắp các ngõ ngách của tổ hợp thành phố dưới danh xưng kẻ săn đêm. The Night Hunter, tội phạm không biến mất vì con người trở nên tốt đẹp hơn, nó chấm dứt bởi vì cái giá phải trả cho việc phạm tội là quá kinh hoàng. Chỉ trong vòng 1 năm kể từ khi Curze công khai tuyên chiến với thế giới ngầm, mọi hành vi bạo lực trên Nostromo hoàn toàn chấm dứt. Ngoại trừ bạo lực từ chính Curze, thay vì kết thúc bạo lực bằng trường học, luật lệ thì ông ta kết thúc bạo lực bằng cách bạo lực hơn những kẻ bạo lực còn lại, và nó đã được thống nhất trong nỗi sợ hãi, cai trị bởi một kẻ độc tài đầy thù hận. Sau đó, hoàng đế đến và mang Curze đi. Không có Night Hunter, Nostromo lại quay lại như đầu. Các băng đảng quay trở lại, nỗi sợ hãi từng giữ cho người dân lọt vào khuôn khổ đã biến mất, và chu kỳ cũ lại tái diễn như thể chưa từng có gì thay đổi. Một cuộc đảo chính đã đưa một tên tội phạm sừng sỏ, người Nostromo, trở lại nắm quyền kiểm soát hành tinh, và chúng bắt đầu giữ lại những chiến binh giỏi nhất cho riêng mình, chỉ gửi những tên tội phạm tồi tệ nhất đến cho binh đoàn Nilos để biến thành các Marine mới. Dĩ nhiên, Curze đã phát hiện ra điều đó, và khi ông ta trở lại, ông ta dẫn đầu toàn bộ hạm đội của mình những kẻ mà chúng đã gửi cho ông ta. Nostromo là không còn đường cứu vãn, giống như ông từng biết trước khi rời đi. Vì vậy, Night Hunter đã ban xuống một hình phạt cuối cùng, lệnh cho hạm đội oanh tạc hành tinh mỏng manh này cho đến khi nó dở dụng, biến ông ta thành kẻ tiếp theo tự hủy diệt hành tinh của mình để phe trung thành không cần làm việc đó. Và cuối cùng trong danh sách này chính là Alpharis Omegon. Không có quá nhiều thông tin chính xác về quê hương, nơi mà hai nhân vật lớn này lớn lên. Theo một vài thông tin thì Alpharius được cho là lớn lên tại Terra dưới sự chăm sóc của hoàng đế và Markador, còn Omegon là người bị ném đi. Và ông ta bị ném đi đâu thì méo biết. Qua tất cả những hành tinh mà các Primarch phản bội đã rơi xuống thì chúng ta có thể rút ra được một điểm chung, là tất cả nó dù tốt đến đâu thì cũng là một hành tinh rất tệ hại, với cuộc sống vô vàn khó khăn và khắc nghiệt. Nhưng sau tất cả thì tất cả chúng đều đã bị hủy diệt vì sự phản bội của những kẻ vĩ đại nhất mà chúng từng có. Nhưng đó đôi khi lại là một cái kết đẹp cho hành tinh đó, vì dù sao nó cũng tốt hơn những hành tinh còn tồn tại, nhưng ở một dạng méo mó dặn xoắn trong Warp. Và đó là tất cả cho video hôm nay. Nếu bạn thích video thì đừng quên like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn vì đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.